Xin chào mọi người nhé. Đây là cái máy tính laptop Asus X553M của một người bạn. Hiện tại thì máy này chạy rất là chậm. Và sau khi kiểm tra thì máy này đang chạy RAM 2GB và ổ cứng là HDD 500GB. Thì đây là hai cái nguyên nhân làm cho máy chạy rất chậm. Bây giờ tôi sẽ tiến hành nâng cấp RAM và ổ cứng SSD cho máy tính này nhé. Mời các bạn cùng theo dõi. Như vậy là tôi vừa mới tiến hành nâng cấp RAM và ổ cứng SSD cho máy laptop Asus X553M. Nếu các bạn xem thấy hữu ích, hãy bấm like và đăng ký để nhận được thông báo xem các video chia sẻ tiếp theo. Thiên Phúc Vlog rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của các bạn bằng cách bình luận phía bên dưới video để kênh ngày càng phát triển. Chúc các bạn thành công. Chào các bạn.